Chào tất cả các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với video của mình. Hôm nay mình sẽ tô con cá các bạn nhé. Cá đang bơi trong bể nhé. Cá thì mình sẽ tô nó màu vàng. Cá bơi trong ao và trong vùng biển các bạn. Cá này màu đúng màu, đúng màu con cá vàng. Mồm cá chép, mép cá trôi, môi cá mè. Rong rêu sẽ cho nó màu xanh nữa nhé.
xanh, trá màu vàng, nước biển, nước biển xem màu gì đây. Rêu xanh, màu xanh rêu, gọi màu xanh rêu các bạn. Chạy các bạn đã theo dõi video của mình, hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.